Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi TV giải trí tổng hợp. Trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung, tác phẩm Anh hùng xạ điêu là phần mở đầu trong xạ điêu tam bộ khúc. Tác phẩm này đã giới thiệu đến chúng ta nàng Hoàng Dung xinh đẹp, mưu trí với võ công và tài tính toán như thần. Hay là chàng khờ thủy chung Quách Tĩnh với ngộ tính võ học không chê vào đâu được. Tuy nhiên, vẫn còn những nhân vật được xây dựng rất hay nhưng ít được nhắc đến, như là Mục Niệm Từ. Theo mô tả của nhà văn Kim Dung, Mục Niệm Từ là một cô gái xinh đẹp không kém Hoàng Dung, có võ nghệ khá cao. Nhưng tiếc thay, như ông bà ta thường nói hồng nhan bạc phận, câu nói đó như vận đúng vào cuộc đời nàng. Số phận của nàng khiến bao người không khỏi cảm thấy nghẹn ngào và xót xa. Mục Niệm Từ, một nhân vật phụ trong tiểu thuyết Anh hùng xạ điêu của Kim Dung, là con nuôi của Dương Thiết Tâm. Cô được ông nhận nuôi sau khi cha mẹ ruột bị mất trong loạn lạc. Từ nhỏ, cô được Dương Thiết Tâm nuôi dưỡng và truyền dạy võ công. Hai cha con lang bạt khắp nơi, sống bằng nghề mãi võ, đồng thời tìm kiếm tung tích của vợ Dương Thiết Tâm và mẹ con Quách Tĩnh. Nàng từng bị Hoàng Dung hiểu lầm là thích Quách Tĩnh, bởi vì cha nuôi của cô muốn cô lấy Quách Tĩnh để cho xong ước hẹn của các bậc cha chú năm xưa. Hai người đã có một trận đánh nhau nảy lửa. Cuối cùng, khi Mục Niệm Từ nói mình chỉ xem Quách Tĩnh là anh trai thì Hoàng Dung mới hiểu ra. Từ đó hai người đã kết bạn với nhau. Mục Niệm Từ là một cô gái hiếu thuận, trọng đạo lý và biết sống trọn tình. Một lần, cô cứu hai đệ tử cái bang và nhờ đó được hồng thất công. Trưởng môn cái bang chỉ dạy võ công trong 3 ngày. Khi đến tuổi cập kê, cha nuôi cô tổ chức tỷ võ chiêu thân để tìm kiếm người chồng xứng đáng cho cô. Đoạn ấn tượng nhất với tôi là lúc mở võ đài để tỷ võ chiêu thân. Với kiến thức hạn hẹp của mình, tôi chỉ biết đến hai nữ nhân từng mở lôi đài tỷ võ chiêu thân như cô. Một người là Mộc Quế Anh, nàng căng đài tỷ võ và đánh bại Dương Tôn Bảo, con trai của Dương Lục Lang, người sau này trở thành chồng nàng. Người khác mà chắc các bạn cũng biết là nữ tướng Bùi Thị Xuân của triều Tây Sơn Việt Nam. Nàng cũng tỷ võ và đánh bại người yêu, người sau này là chồng nàng, đại tướng Trần Quang Diệu, một trong Tây Sơn ngũ hổ tướng. Tuy nhiên, kết cục của Mục Niệm Từ không đẹp như hai ví dụ trên. Trong lần tỷ võ này, cô vô tình gặp Dương Khang, người duy nhất đánh bại được cô, nhưng y chỉ lấy một chiếc giày làm phần thưởng và xem việc đó là một trò đùa không hơn không kém. Gặp tôi chắc tôi đấm cho tên khốn Dương Khang mấy phát, mà không biết là tôi đấm hắn hay là hắn đấm tôi nhỉ. Mối tình giữa hai người bắt đầu từ đó. Dương Khang, với ngoại hình điển trai và tính cách lãng tử, là con trai của vương gia quyền quý, đã làm say đắm trái tim của cô gái trẻ Mục Niệm Từ. Tôi không ám chỉ rằng nàng mê trai đẹp ở đây. Trong thời phong kiến, có hai bộ phận mà một người phụ nữ chỉ dám để người chồng sờ vào. Đó là tóc và chân. Sau đêm tân hôn, người chồng sẽ búi tóc cho vợ mình và cài trâm, gọi là vấn tóc. Do đó, khi một phụ nữ đã búi tóc, người ta sẽ biết rằng cô ấy đã lập gia đình. Còn về chân, trước khi đi ngủ, người chồng sẽ rửa chân cho vợ mình với một thau nước ấm. Vì vậy, khi Dương Khang cởi giày của nàng, điều đó chứng tỏ rằng y đã sờ chạm vào chân của nàng, tức là đã chấp nhận vai trò của một người chồng. Và chính vì lẽ đó mà khi bỏ đi sau khi đã làm những việc đó, điều này cho thấy rằng y không khác gì một kẻ khốn nạn. Tuy nhiên, sau đó, nàng không ngần ngại theo sát để bảo vệ người yêu, can đảm đối mặt với nhiều khó khăn để cứu y, mặc dù ban đầu Dương Khang coi thường cô, xem cô chỉ là hạng gái giang hồ hạ đẳng. Nhưng tình cảm chân thành của Mục Niệm Từ đã làm hắn cảm động và hứa sẽ cưới nàng làm vợ. Y đã xử lý luôn Âu Dương Khắc vì dám sàm sỡ nàng. Có lẽ đây là khoảnh khắc tôi cảm thấy Dương Khang làm được nhất trong tác phẩm. Và điều gì đến cũng đã đến, sau một đêm mặn nồng ở Thiết Chương Bang, nàng đã mang trong mình đứa con của hắn. Đáng tiếc, đến cuối cùng, Dương Khang đã lộ ra bản chất thật của mình là một kẻ phản bội. Hắn không thừa nhận cha ruột của mình, có lẽ vì ông nghèo hơn cha nuôi. Hắn lại mang lòng phản quốc, muốn bán nước cầu vinh. Dương Khang tự hại mình khi cố ý ám hại Hoàng Dung, và cuối cùng nhận lấy cái chết. Sau khi Dương Khang chết, Mục Niệm Từ nuốt nước mắt, chịu đựng số phận đau đớn của một người phụ nữ mất chồng. Cô bỏ đi và sinh con trong sự cô độc. Một thời gian sau, trong một lần gặp lại vợ chồng Quách Tĩnh và Hoàng Dung, cô mang theo đứa con vẫn còn quấn tã. Mặc dù Quách Tĩnh đề nghị cô về đảo Đào Hoa cùng họ, cô chỉ chậm rãi nói: nguyện có được trái tim người, bạc đầu không chia lìa. Nếu đã không đợi được tới lúc bạc đầu, vậy hãy để ta một mình qua nốt những tháng ngày còn lại. Sau đó, cô nhờ hai người nuôi con thơ của mình rồi qua đời theo Dương Khang. Có lẽ đây là kết thúc tốt nhất cho nàng, khi người yêu và nghĩa phụ đều không còn. Nàng sống chỉ vì đứa con,
Và khi đã tìm được nơi an tâm gửi gắm, nàng thanh thản ra đi. Đứa bé này được Quách Tĩnh đặt tên là Dương Quá, sau này trở thành nhân vật chính trong Thần Điêu Đại Hiệp, được Võ Lâm xếp vào hàng ngũ tuyệt với danh hiệu Tây Cuồng. Trên đây là video cảm nhận của cá nhân tôi về nhân vật Mục Niệm từ trong tác phẩm Anh hùng xạ điêu. Còn các bạn có cảm nhận thế nào? Các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.